Trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau nói về Meizu Lucky 08. Đây được xem là con máy có phần cứng ngon nhất trong phân khúc mức giá của nó, dao động đấy tầm khoảng là 5 triệu, hơn 5 triệu một tí. Và toàn bộ video mà các bạn đang xem được quay và thu âm trực tiếp từ Honor 400 luôn, để giúp cho các bạn có thể đánh giá được là cái khả năng quay video của nó cũng như là khả năng thu âm của nó như thế nào. Liệu là các bạn có thể sử dụng con máy này để quay video review sản phẩm giống như tôi được hay không? Thì đây cũng là một cách để cho các bạn có thể tham khảo thử nhá. Bởi vì sắp tới thì tôi cũng sẽ review chi tiết con máy này luôn. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại con Meizu Lucky 08 này đi. Và chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu ngay sau phần intro của video này nhá. Rồi, cái điểm đầu tiên mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là cái mức giá của con Meizu Lucky 08 này. Nếu như mà các bạn mua ở những cái đại lý ví dụ như là Cellphone thì hiện tại khi mà tôi kiểm tra tôi thấy là mức giá đâu đấy tầm khoảng là 5 triệu 6. Giá này hình như là sẽ còn được giảm đâu đấy tầm khoảng vài chục cho đến 100-200 gì đấy, nếu như mà các bạn là SC member, các bạn là học sinh viên. Còn nếu như mà các bạn muốn tiết kiệm hơn thì các bạn hoàn toàn có thể mua trên Shopee cũng được. Thì giá của nó cũng sẽ dao động đấy tầm khoảng là từ 5 triệu cho đến tầm 4 triệu 9 gì đấy, tùy theo là mấy cái đợt săn sale, mấy cái đợt mà áp mã của các bạn. Nếu như mà anh em mua thông qua cái video YouTube này nhá, thì hình như là sẽ có một cái mã giảm 20%, tối đa đối tầm khoảng là 500 1 triệu gì đấy, do YouTube với cả Shopee kết hợp với nhau. Thì các bạn cứ thử kiểm tra xem là cái mức giá nào tốt nhất thì các bạn cứ mua nhá. Còn cá nhân tôi thấy rằng là mức giá 4 triệu rưỡi cho đến 5 triệu cho con máy này thì cũng khá là ok, cũng khá là nhiều thứ để chúng ta nói đến. Đầu tiên, cái điểm mà có lẽ là ấn tượng nhất với tất cả mọi người luôn, đấy chính là nó có một cái thiết kế khá là đẹp và bắt mắt. Về phần mặt lưng đi, khung viền đi, thì như các bạn có thể thấy là nó vẫn đi theo một cái phong cách thiết kế thì nó cũng giống như là những cái mẫu điện thoại khác trong năm 2025 này thôi. Viền thì tất nhiên là vẫn là viền nhựa nhá, đây sẽ không phải là viền kim loại. Phần mặt lưng thì chúng ta sẽ được làm nhám và nó sẽ có những cái họa tiết vân đá nhìn nó đẹp mắt phết. Anh em nhìn ở ngoài trời ấy, nhìn khi mà có ánh nắng chiếu vào hoặc là có bóng đèn chiếu vào ấy, thì nhìn nó sẽ nổi vân lên và cảm giác sờ nó cũng khá là thích tay. Nó không bám mồ hôi và dấu vân tay đâu, mà cái chỗ bám mồ hôi và dấu vân tay là phía trên này là các bạn ạ. Tôi thề luôn, đây anh em nhìn cận với cái cụm camera này của nó đi, má nó bắt lú vờ lờ luôn. Nó siêu nhiều mấy cái họa tiết rồi mấy cái kiểu lấp la lấp lánh các thứ ấy, thề nhìn một lúc lú con mắt luôn đấy. Và cái cụm camera của Meizu Lucky 08 này cũng có một cái thiết kế khá là hay, nó là một cái vòng tròn ngay trên giữa này luôn. Và trọng tâm thì chúng ta sẽ có là một cái camera to đùng, một cái camera nhỏ hơn và một cái đèn led đấy, cũng được đặt theo cái phong cách kiểu nó bất đối xứng như thế này. Cảm quan của tôi nhìn thì nó giống như kiểu là mấy cái ống kính thiên văn, mấy cái ống kính viễn vọng ấy, cái to cái nhỏ xếp chồng lên nhau. Đấy, còn cái này thì đẹp xấu tùy theo ý kiến của mỗi người nhá. Thì cá nhân tôi ban đầu cảm nhận là nó lạ mắt thôi, nó cũng không đẹp không xấu, nhìn nó lạ lạ hay. Nó trông khác so với những cái máy khác trong cùng phân khúc mức giá này. Tuy nhiên cái màn hình sẽ là cái mà chúng ta có thể cảm nhận luôn cái sự khác biệt rất lớn luôn. Đây, anh em nhìn đi. Có lẽ là phải lâu lắm rồi ấy, tôi mới nhìn thấy một con điện thoại có màn hình mà sử dụng cái viền ở bên trong là viền màu trắng, không phải là viền màu đen. Đa số gần như là các hãng bây giờ đều chuyển sang viền màu đen hết để làm cho cái màn hình nó giống như kiểu là bị tràn ra mỗi khi mà chúng ta tắt màn hình đi. Nhưng không, con máy này dùng quả viền trắng để tắt màn hình đi, anh em nhìn này. Cái viền màu trắng của nó bao phủ hết toàn bộ cái phần màn hình luôn. Thì cá nhân tôi thấy nha, cái kiểu viền màn trắng này nó khá là hay, nhìn nó lạ mắt cực kỳ luôn và nhìn nó cũng khá là thích. Kiểu nhìn một phát là chúng ta biết được luôn là cái viền màn hình của nó như thế nào, nó dày hay là nó mỏng, nó có đều hay là không. Thì đây, cảm nhận của chúng ta khi mà mở màn hình lên hay là khi tắt màn hình đi thì nó khá là tương đồng với nhau. Và tôi thấy là viền màn hình của nó cũng mỏng đều ấy chứ, nó mỏng phết, nó gọi không hẳn là mỏng nhất trong phân khúc mức giá này nha, nhưng mà cũng gọi là mỏng đấy các bạn ạ, cũng nhìn cũng ok. Và quan trọng nhất là con máy này kích thước màn hình của nó khá là lớn, đến tận là 6,78 inch, to vờ lờ luôn. Đây anh em nhìn cái kích thước bàn tay của tôi này, má nó to vãi chưởng luôn. Có thể nói là một trong số những chiếc máy có màn hình to nhất nhì trong phân khúc mức giá này rồi. Nhưng cái thông số cũng khá là ấn tượng. Đầu tiên là chúng ta có tần số quét tối đa là 144 Hz. Ok, anh em không nghe nhầm đâu, đúng vậy, nó là 144 không phải là 120 nha. Thì cũng là một máy hiếm hoi trong phân khúc mức giá này có tần số quét cao như vậy. Thì tần số quét cao thì rõ ràng là mấy cái kiểu vuốt lên vuốt xuống như thế này thì nó rất là mượt thôi. Tuy nhiên cái điểm hay ho là cái màn hình này, cái tấm nền của nó là tấm nền có hỗ trợ công nghệ LTPO. Đây là cái công nghệ mà nó sẽ dao động tần số quét từ 1 cho đến 120. Tại vì sao tôi lại nói là 120? Bởi vì đây, khi mà các bạn vào bên trong phần cài đặt ấy thì các bạn sẽ thấy được một điều rằng là nếu như mà các bạn để 144 ấy thì cái công nghệ LTPO này nó sẽ không hoạt động. Còn nếu như mà các bạn để 120 thì nó sẽ có một cái cục bên hông, đấy chính là tự thích ứng. Thì nó sẽ tự thay đổi cái tần số quét từ 1 cho đến 120 tùy theo cái nội dung mà các bạn xem.
Nhờ đó thì nó sẽ tiết kiệm pin hơn rất là nhiều so với việc là các bạn để mặc định lúc nào nó cũng là 144 như thế này. Đó, cái này thì tùy theo nhu cầu sử dụng của mỗi người. Cá nhân tôi thì tôi cứ để luôn 144 dùng cho nó sướng. Tội đếch gì, được trang bị tự nhiên lại đi tắt đi. Đó cũng là lý do vì sao cộng lại tất cả những cái phần cứng liên quan đến màn hình đấy thì cá nhân tôi đánh giá là màn hình của con máy này cho một cái khả năng hiển thị rất tốt luôn. Thứ nhất là chúng ta có một cái không gian rộng lớn này, thứ hai là chúng ta có tần số quét cao, thứ ba là chúng ta có độ phân giải cao để có thể cân đối với cả kích thước màn hình lớn như thế này. Cuối cùng đấy chính là chúng ta sẽ có một cái độ sáng rất là tốt, bởi vì theo như hãng có chia sẻ thì màn hình của con máy này có thể lên cao max pin là 5000 nit. Tất nhiên là nó sẽ chỉ ở một vài cái pixel có hỗ trợ khi mà các bạn xem nội dung HDR thôi. Nhưng mà về mặt cơ bản khi mà các bạn kéo max pin, độ sáng ở trên con máy này thì tôi thấy là rất ok luôn đấy. Độ sáng của nó rất ngon, phù hợp cho các bạn có thể thoải mái sử dụng ở ngoài đường luôn. Đây anh em nhìn này, trời ơi, cháy vãi lìn luôn. Đó, vậy nên về mặt cơ bản nếu như mà các bạn tìm một con máy điện thoại có kích thước màn hình lớn phục vụ cho nhu cầu giải trí, xem phim, nói chung là những cái thao tác để sử dụng màn hình nhiều ấy, thì con máy này là một sự lựa chọn tôi nghĩ là không tồi chút nào đâu. Trong phân khúc mức giá của nó 4 đến 5 triệu ngon phết. Ok, duyệt. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói về mặt hiệu năng đi. Phần cứng không nói hiệu năng là hơi thừa, hơi thiếu. Rồi, mặt hiệu năng thì ở đây tôi có chấm điểm số Antutu này. Các bạn có thể thấy là nó sẽ được trang bị con chip đấy chính là Snapdragon 7S Gen 2. Thì đây là con chip cũng được trang bị ở bên trong Redmi Note 13 Pro 5G luôn. Do đó là cái điểm số của con máy này với cả con máy kia nó khá là tương đồng với nhau, loanh quanh đối tầm khoảng là hơn 600.000 điểm. Đấy, về mặt hiệu năng nếu như mà đánh giá là đây có phải là con máy có hiệu năng tốt nhất trong phân khúc mức giá này không thì cá nhân tôi thấy là cũng đúng đấy. Bởi vì trong phân khúc mức giá trên hãng 4 đến 5 triệu, cho là hơn 5 triệu một tí đi, thì cũng khá ít có những cái con máy nào có hiệu năng ngon như con máy này. Nếu như mà có thì maybe sẽ là Poco X6 Pro nếu như mà các bạn săn sale được. Còn không thì Snapdragon 7S Gen 2 cũng khá là ok. Bằng chứng là cá nhân tôi cũng đã chơi một vài tựa game, ví dụ như tôi có tải ở đây cho các bạn xem ấy, thì để test hiệu năng con máy này thì cá nhân tôi thấy cũng khá là ok. Với những tựa game cơ bản nhẹ nhàng như kiểu là PUBG hay là tốc chiến thì anh em chơi ok luôn nha, chơi ngon luôn. Nhưng mà có một điều mà cá nhân tôi đếch hiểu cho lắm, đấy chính là với tựa game tốc chiến nhá, thì trong setting thì tôi có thể bật được là 120, nhưng mà khi vào trong game chơi thực tế thì nó chỉ lên cao tối đa chỉ được là 60 FPS thôi. Điều này chứng tỏ là con chip này đéo tối ưu cho tựa game tốc chiến các bạn ạ. Đây các bạn cứ nhìn cái biểu đồ FPS ở đây nhá, max pin của nó chỉ được là 60 FPS thôi, đéo lên được 120 luôn, mặc dù là tôi đã bật ở bên trong phần setting rồi. Tuy nhiên đối với cái tựa game PUBG Mobile thì lại là một câu chuyện khác. Khi mà vào bên trong cái tựa game này như các bạn có thể thấy ở đây là con máy này có thể lên mức cao nhất đồ họa đấy chính là HDR, nó lên cao nhất tối đa là Ultra HDR luôn. Nhưng mà nếu như mà các bạn bật Ultra HDR ấy, thì FPS sẽ là cực cao, tức là khoảng 40 FPS thôi. Nếu như mà các bạn giảm xuống HDR thì FPS có thể lên được là cực độ, tức là 60 FPS. Và đây cũng là mức FPS cao nhất nó có thể bật được rồi. Kể cả khi mà tôi hạ xuống mượt nó cũng chẳng lên được đến 90 hay là 120 đâu, nó cũng chỉ lên được đến 60 thôi. Nhưng mà việc mà nó bật được cả đến Ultra HDR là cũng ok ấy, cũng ngang ngang với cả mấy con máy ở thời điểm hiện tại đấy. Còn cân đối nhất thì anh em cứ bật HDR với cả FPS là 60 như thế này thì nó sẽ vừa cân đối cho hình ảnh đẹp mà FPS duy trì cũng khá là ngon. Các bạn có thể xem cái biểu đồ mà tôi đang show ở đây. Khi mà chơi tựa game PUBG thì tôi thấy là cũng duy trì ok phết. Loanh quanh nó sẽ dao động đến tầm khoảng là từ 55 cho đến 60. Lâu lâu chơi lâu nó sẽ hơi drop một tí nhưng mà thôi không sao, không quá đáng kể đâu các bạn ạ. Còn nếu như mà các bạn muốn chơi những cái tựa game nó nặng hơn như kiểu là Genshin Impact thì ok, vẫn chơi được. Tuy nhiên đánh đổi lại là các bạn sẽ phải giảm cái mức đồ họa xuống thấp nhất luôn. Thì FPS khi mà các bạn giảm xuống thấp nhất nó sẽ dao động đến tầm khoảng là từ 50 cho đến 55. Cũng là một con số mà chúng ta hoàn toàn có thể chấp nhận để có thể chơi những tựa game nặng như kiểu là Genshin Impact. Chỉ cần các bạn tăng đồ họa lên một tí thôi là nó đã bắt đầu xảy ra hiện tượng giật lag rồi. Do đó lời khuyên của tôi là vẫn muốn chơi Genshin Impact thì cứ giảm đồ họa xuống thấp nhất. Còn không thì nếu nhu cầu của các bạn chỉ là chơi những tựa game như kiểu là PUBG, Liên Quân, tốc chiến này kia thì con máy này chơi thoải mái đấy, nên là anh em hoàn toàn có thể yên tâm về vấn đề đấy. Nói chung là trung bình những con máy trong phân khúc mức giá này thôi thì tôi thấy là con máy này cho một cái khả năng chơi game khá là tốt, FPS duy trì ổn định mà nhiệt độ của nó tỏa ra cũng mát mẻ, không bị quá nóng. Còn về những cái trải nghiệm sử dụng, ví dụ như là những cái ứng dụng hàng ngày kiểu dạng như là lướt web này, đọc báo này, hay là các bạn sử dụng những ứng dụng như kiểu là TikTok, mạng xã hội này kia ấy, thì tôi thấy là nó mượt vờ lờ luôn, chẳng có một cái điểm gì để phàn nàn về những cái trải nghiệm khi mà sử dụng ứng dụng cả. Đây anh em nhìn đi, tôi lướt thoải con gà mái luôn. Và nếu như mà các bạn là fan của Meizu, các bạn theo dõi thương hiệu Meizu thì các bạn cũng biết rồi, điện thoại Meizu thì họ sẽ đi kèm với hệ điều hành đấy chính là Flyme OS. Tuy nhiên cái phiên bản Flyme OS ở trên con máy này
nó là một cái phiên bản đã được tùy biến và nó được rút gọn đi rất nhiều luôn. Nó giống như kiểu là Flyme OS Lite các bạn ạ. Đó cũng là lý do vì sao mà cái giao diện của nó cá nhân tôi thấy là nó nhẹ hơn rất là nhiều. Nó nhẹ hơn luôn nha. Và rất nhiều ứng dụng vẫn sử dụng cái ứng dụng mặc định của Google. Đây, cuộc gọi này hay là tin nhắn này, cái này là mặc định của Google luôn. Không có tùy biến gì cả. Vậy nên là cái việc mà nó đã làm nhẹ đi cái Flyme OS này cũng giúp cho cái máy nó sử dụng mượt mà hơn. Do đó là các bạn hoàn toàn có thể yên tâm để mua và sử dụng cơ bản con máy này trong thời gian kiểu 1 năm rưỡi, 2 năm, 3 năm một cách khá là thoải mái, cũng mượt mà phết đấy, không lác lủng gì đâu. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói đến một cái yếu tố khác đi, đấy chính là yếu tố camera. Nhìn vào cụm camera thì các bạn có thể thấy là nó khá là hầm hố đúng không? Trông dị VL. Tuy nhiên tôi đánh giá cao ở camera chính thôi nha. Đây, rõ ràng luôn, cảm biến camera chính luôn luôn là tốt nhất. Đây nó chỉ là camera macro thôi, và thậm chí là chúng ta không có camera góc siêu rộng ở trên con máy này luôn. Đây là cái điểm mà cá nhân tôi đánh giá không cao. Biết rằng là nhiều người sẽ không sử dụng đến camera góc siêu rộng đâu, nhưng mà trong nhiều trường hợp thì chúng ta vẫn thích có một cái ống kính góc siêu rộng để chụp được nhiều chủ thể ở bên trong hơn, thay vì việc là sử dụng camera macro này cũng chẳng để làm cái chó gì cả. Còn camera chính thì bây giờ tôi sẽ nói cho các bạn nghe nhá. Ở trong điều kiện đầy đủ sáng ấy, thì ảnh khi mà các bạn chụp ở trên camera chính thì cá nhân tôi thấy là cái nước ảnh của nó khá là trung tính, tức là nó sẽ không bị can thiệp màu sắc quá nhiều bởi AI. Về mặt cơ bản thì màu sắc của nó tất nhiên là nó sẽ không giống như mắt người của chúng ta nhìn đâu, nhưng mà nhìn nó trung tính, nhìn nó ok, nhìn nó thuận mắt, nó không bị quá gai. Và những cái chi tiết, những cái đổ bóng ấy thì đôi khi cái độ bão hòa cũng như là khả năng cân bằng sáng của nó sẽ hơi yếu. Vậy nên là màu của nó sẽ bị lệch so với cả mắt người chúng ta nhìn. Ví dụ như là con Kia này, các bạn có thể thấy là thực tế là ngoài đời nó màu đỏ cơ, nhưng mà trong ảnh thì nhìn nó bắt đầu nó hơi cam cam vàng vàng rồi. Đó cũng là một trong số những cái liên quan đến khả năng cân bằng sáng cũng như là cái độ bão hòa của camera con máy này. Đấy, hay là những cái gam màu rực ấy thì gần như là nó sẽ bị sai màu, nó sẽ bị lệch màu khá là nhiều. Đây, cờ này hay là con kiến này, màu đỏ nó chuyển sang màu cam hết. Nhưng mà có một cái điểm cộng đấy chính là cái khả năng lấy nét của nó khá là ok. Ví dụ như là những cái tấm thu chụp bông hoa này thì các bạn có thể thấy là nó lấy nét khá là tốt. Cái phông đằng sau xóa ok luôn nha. Này, khi mà chúng ta zoom lên thì những cái vân lá, những cái họa tiết lá thì chúng ta vẫn có thể nhìn thấy được. Đấy, đây cũng là cái điểm mà cá nhân tôi đánh giá chung đi, thì là camera của con máy này trong điều kiện đầy đủ sáng thì nó chỉ dừng ở mức gọi là khá thôi. Độ chi tiết ok, tạo được. Đấy, chất lượng ảnh cho ra đủ cho chúng ta có thể dùng đăng lên mạng xã hội được. Màu sắc thì đôi khi hơi bị lệch màu một tí. Đấy. Rồi, còn nếu như mà chúng ta quay video trong điều kiện này thì sao? Câu trả lời đấy chính là nó khá là rung, bởi vì camera của con máy này sẽ không được trang bị tiêu chuẩn chống rung OIS giống như là những con máy khác. Do đó khung hình mà các bạn nhìn ở đây ấy, khi mà tôi chỉ là đi bộ thôi nha, thì nó cũng khá là rung lắc lắc. Nhưng mà được cái thì độ chi tiết ở trong video cũng ok, không quá tệ. Chất lượng video ổn, không bị bệt. Những cái chi tiết ở bên trong video mà ví dụ như là lùm cây này hay là nền đường này thì nó không bị bệt, chúng ta vẫn hoàn toàn có thể nhìn thấy được. Thì đây cũng là một cái điểm cộng. Điểm trừ là nó không có chống rung thôi. Tôi thì không thích cái này cho lắm, tôi thích ở điện thoại nó phải có chống rung một tí, chứ nhìn nó giật như này hơi khó chịu. Độ phân giải tối đa mà các bạn có thể quay được là 4K 30 fps thôi nhá. Các bạn sẽ không quay được 4K 60 fps đâu, hơi buồn tí. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển đến điều kiện khó hơn, đấy chính là điều kiện thiếu sáng đi. Thì ở trong điều kiện thiếu sáng này thì tôi thấy là AI nó có sự can thiệp. Do đó là các bạn có thể thấy là mặc dù là cái điều kiện khi mà tôi chụp nó không hẳn là tối quá đâu, nó đâu đấy là lúc 6 giờ chiều ấy, thì những cái vùng trời này hoặc là những cái nền đường, những cái vùng tối ấy, nó không bị noi. Đây là một cái điểm cộng khá là lớn. Và các bạn có thể thấy là những cái vùng sáng quá phức tạp, ví dụ như là bóng đèn như thế này này, thì nó cũng đã xử lý khá là gọn. Nó không hẳn là xử lý tốt hẳn nha, mà nó xử lý gọn để giúp cho những cái viền sáng nó không khiến cho độ chi tiết bị mất đi quá nhiều, cũng như là hạn chế flare hơn. Tất nhiên là cái hiện tượng sai màu vẫn xảy ra nha, bởi vì cái khả năng cân bằng trắng cũng như là độ bão hòa của nó thấp. Chụp trong điều kiện thiếu sáng như thế này thì cái khả năng xử lý những cái đấy nó càng thấp hơn nữa, vậy nên là nó sẽ bị sai màu rất nhiều luôn. Những cái nơi mà ánh sáng nó càng quá phức tạp ấy thì máy nó sẽ càng khó xử lý. Ví dụ như là cái bóng đèn to đùng như thế này thì các bạn sẽ thấy rất rõ là những cái điểm flare của bóng đèn luôn. Cái này thì không trách được, iPhone 16 Pro Max còn đang bị flare nữa mà nói gì là mấy con máy này, đúng không ạ? Nhìn chung thì những cái tấm ảnh khi mà tôi chụp ở trong điều kiện thiếu sáng ấy thì tôi thấy cũng khá là ok, dùng được chứ không phải là không. Và nó cũng cho một độ chi tiết tốt, ảnh màu sắc, ánh sáng các thứ này cũng ok la. Các bạn hoàn toàn có thể zoom lên mà vẫn thấy là độ chi tiết của nó cũng tốt này, không bị quá vỡ, không bị bệt ảnh. Đây là một cái điểm mà tôi thấy là ăn đứt so với cả những chiếc máy khác trong cùng phân khúc mức giá này rồi. Thế thì quay video trong điều kiện thiếu sáng thì sao? Câu chuyện thì cũng khá là tương đồng so với cả điều kiện đầy đủ sáng, đấy chính là nó không có khả năng chống rung các bạn ạ. Nhìn cái khung hình nó rung lắc khá là khó chịu. Còn những cái yếu tố khác như kiểu là màu sắc này, độ chi tiết này,
hay là khả năng xử lý ở những cái vùng quá sáng ấy thì tôi đánh giá là ở mức gọi là vừa đủ mà thôi, nó không quá tốt. Những cái nơi mà nó quá sáng đây, các bạn có thể thấy là ví dụ như trái tim của robot này thì nó vẫn bị cháy như thường thôi, chúng ta cũng chả nhìn thấy được những cái chi tiết trong đấy. Nhưng mà những cái nơi mà ánh sáng nó đều, ánh sáng nó tỏa ra nó mịn ấy thì chúng ta vẫn hoàn toàn có thể sử dụng để quay video được, vẫn ok, nói chung là vẫn cố đấm ăn xôi được. Nếu như mà nhu cầu sử dụng của các bạn chỉ đơn giản là đứng một chỗ hoặc là lâu lâu lấy ra quay story các thứ ấy thì tôi nghĩ là con máy này ok. Còn nếu như mà nhu cầu của các bạn là di chuyển nhiều, muốn quay làm vlog các thứ thì nó sẽ hơi rung một tí, các bạn sẽ cần phải khử rung thông qua những cái phần mềm. Con máy này nó không có chống rung phần cứng nên là chịu. Điểm cộng tiếp theo ở trên con máy này đấy chính là pin, bởi vì trang bị bên trong chúng ta sẽ có một viên pin dung lượng đến tận là 6000 mAh và đây là một cái dung lượng khá là lớn. Và điểm cộng đấy chính là chúng ta sẽ được trang bị công nghệ đấy chính là silicon carbon luôn. Do đó mặc dù dung lượng pin cao nhưng mà máy cảm giác khá là nhẹ, nó không bị nặng, và đây cũng là một cái điểm cộng cho những ai mà thích cầm nắm máy sử dụng trên tay thường xuyên. Và với 6000 mAh này thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng thoải mái trong cả một ngày luôn, không thành vấn đề gì cả. Sử dụng liên tục thì tôi nghĩ là chắc rơi tầm khoảng là 7 tiếng cho hỗn hợp nhiều ứng dụng ấy. Còn nếu như mà các bạn kiểu đi làm về nhà sử dụng thì con này thoải mái sử dụng trong cả một ngày dài luôn, thoải mái không vấn đề gì cả. Mỗi tội là tốc độ sạc của nó chỉ là 45W thôi nhá. Tôi đã kỳ vọng mấy con máy Trung Quốc thì nó phải cao hơn một tí, như kiểu là Xiaomi thì là 67W hay là Oppo thì 80W, nhưng mà con máy này 45W thì cũng được. Thì nói chung là cũng ngang Galaxy S25 Ultra rồi, nên là 45W cũng là con số chấp nhận được. Nếu mà sạc từ 0% thì chắc là sẽ mất đôi tầm khoảng là hơn 1 tiếng một tí là chúng ta sẽ đầy pin con máy này. Với dung lượng pin 6000 thì sạc như vậy thì tôi thấy cũng ok rồi. Nhưng đây mới là cái điểm trừ lớn nhất ở trên con máy này và là nó là cái điểm trừ mà tôi nghĩ là sẽ khiến cho rất nhiều người quay lưng khi mà tôi nói ra luôn. Đó là lý do vì sao bây giờ tôi mới nói. Đấy chính là con máy này nó đéo hỗ trợ NFC các bạn ạ. Đúng vậy, các bạn không nghe nhầm đâu, nó không hỗ trợ NFC. Cái NFC là một cái mà tôi nghĩ là rất quan trọng với nhiều người luôn. Bởi vì thứ nhất phải có NFC thì các bạn mới có thể sử dụng căn cước công dân để tích hợp vào trong VNeID được. Cái số 2 phải có NFC thì các bạn mới có thể tích hợp thẻ ngân hàng vào bên trong để sử dụng Google Play được. Và con máy này nó không được trang bị thì rõ ràng là các bạn sẽ không sử dụng được những cái tính năng trên. Và nó sẽ cực kỳ bất tiện đối với những anh em nào đã quen sử dụng những con máy có NFC rồi. Ví dụ như tôi bây giờ tôi thề luôn là tôi tích hợp hết ở bên trong điện thoại này. Thậm chí là cá nhân tôi cảm thấy khá là bất ngờ khi mà không có luôn đấy. Bởi vì Oppo này hay là Xiaomi này, họ trang bị NFC đến cái level là các bạn hoàn toàn có thể tích hợp luôn cả thẻ xe, thẻ nhà vào bên trong luôn cơ. Méo hiểu sao Meizu cũng là thương hiệu đến từ Trung Quốc mà lại bỏ NFC trên con máy này. Vậy nên với cái việc mà nó không có NFC ấy, thì rất khó để cho các bạn có thể sử dụng con máy này là máy chính. Mà nó sẽ phù hợp cho những anh em nào muốn tìm một con điện thoại phụ dùng nó sẽ ok hơn. Kiểu như là các bạn đang sử dụng một con iPhone hoặc một con Samsung xịn và VKL, muốn tìm một con máy phụ pin trâu một tí, màn hình đẹp một tí để lấy ra xem phim, Netflix and chill, xem YouTube các thứ, lâu lâu lấy ra chơi game nhẹ nhàng, thì tôi nghĩ là con máy này nó sẽ ok. Đấy, còn mua dùng làm máy chính thì hơi khó, chắc là mua cho phụ huynh thì được. Nhưng mà phụ huynh bây giờ cũng phải cần có NFC để tích hợp với thẻ căn cước nữa cơ. Đấy, vậy thì tổng kết lại trong phân khúc mức giá từ 4,5 triệu, 5 triệu, hơn 5 triệu một tí cho Meizu Lucky 08 thì cá nhân tôi thấy là cũng là một mức giá khá là ok, khá là dễ chịu và khá là dễ tiếp cận để cho các bạn có thể sở hữu con máy này. Nó có những cái điểm cộng lớn nhất liên quan đến phần màn hình với một cái tấm nền rất là tốt, có công nghệ LTPO, màn hình kích thước lớn luôn, tần số quét cao, hiệu năng của nó dùng mượt mà, thoải mái không thành vấn đề. Camera ngon, đặc biệt là nếu như mà các bạn chỉ sử dụng camera 1x thôi thì không thành vấn đề gì cả. Từ chụp ảnh đủ sáng, thiếu sáng, quay video con máy này thì tôi thấy là đều dừng ở mức khá là tốt rồi. Khó có thể đòi hỏi hơn trong phân khúc mức giá này. Cái đến cuối cùng là pin trâu 6000 mAh thì thoải mái dùng trong cả một ngày rồi, không thành vấn đề gì cả. Mỗi tội là con máy này nó không có NFC mà thôi. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Liệu sau khi hết video này các bạn có còn lựa chọn Lucky 08 hay không? Hay là các bạn sẽ quay xe chuyển hướng sang những con máy khác, hoặc là cố đấm ăn xôi tiết kiệm tiền mua những con máy khác ngon hơn? Tôi thấy là tầm giá này các bạn cố thêm một tí là mua được Galaxy A35, A36 ở đấy. Thậm chí là cố thêm một tí nữa về mặt hiệu năng thì hoàn toàn có thể mua Poco X6 Pro cũng được. Nói chung là tầm tiền này khá là lỡ cỡ, cố thêm một tí thì tôi thấy là nhiều sự lựa chọn hơn. Còn không cố được thì các bạn chọn con máy này cũng được. Thì ý kiến của các bạn như thế nào thì cứ để lại ngay dưới phần bình luận của video này nhá. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.